Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Chọc Nhân Phép. Ở đây trên tay mình là một cái laptop Asus và mã máy là FX 504G. Và bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy ra và kiểm tra sửa chữa xem bị gì nhé các bạn. Ok, let's go. Vô. Cái máy laptop này là của anh Trọng ở Đồng Nai. Anh gửi vào cho mình để mình kiểm tra và sửa chữa cho anh ấy. Bây giờ máy này mình sẽ tiến hành mình tháo ra luôn ha. Mình khoan hai cấp nguồn. Máy của anh Trọng bị thiếu hai con ốc bên đây ha. Hai con ốc này là bị tuôn chân này, mình dặn không ra được. Rồi mình sẽ mở ra luôn. Mình vừa nhớ mình vừa vặn ốc lên. Này bị tuôn cái chân để ốc phía dưới rồi. Mình xử lý cái men xong thì mình sẽ xử lý cái chân để ốc cho anh ấy luôn. Rồi tương tự bên đây mình làm cũng vậy luôn nha. Hên quá, đã lấy ra được rồi. Sao lại thiếu luôn rồi? Anh em nào sửa chữa cái máy này mà không gỡ pin ra luôn? Thấy không khả quan cả nhà ơi. Bữa anh ấy anh chụp hình mình thì cái dấu này thì thợ chưa có làm. Giờ đã có dấu thợ làm hết nè. Bóc hai con phét ở đây. Đây anh em đã hàng để lấy mát nè. Còn hàng vô cầu chì nè. Để dò chạm nè. Rồi cái men này không đơn giản rồi cả nhà ơi. Anh ấy là đã gửi qua cửa hàng nào rồi. Vậy bây giờ mình sẽ tháo men ra luôn nha cả nhà. Để mình kiểm tra tổng thể luôn cho dễ. Bữa anh chụp mình thì cái dấu thì chưa thấy sửa chữa. Giờ mình gửi vô mình thì đã có dấu sửa hết rồi. Từ bữa trước mình cũng có báo giá trước cho anh ấy. Và mình xem máy là tình trạng còn zin là mình báo theo cái giá là cái men chưa qua thợ sửa. Đây mình sẽ tháo ra để mình kiểm tra tổng thể hết đi. Và mình sẽ liên hệ anh ấy sau. Này anh em trong nghề cũng cứng nghề đó. Làm cái chân đáy ốc mà dùng bằng keo nến luôn. Mình cũng xin thua luôn. Sao mình gặp nhiều anh em sao thay bằng phím mà những cái chân đáy nhựa này không có hàng lại mà bắn cái keo nến luôn. Keo nến là keo đàn cày đó cả nhà. Tùy khu vực của mình, chỗ khu ở mình là kêu là keo đàn cày, nhiều chỗ kêu gọi là keo nến. Sử dụng nè, chân đáy ốc hư hết luôn rồi, hai bên hết đều có dán keo nến hết. Sẽ mở lớp keo này ra, tháo cáp này ra luôn. Trước khi mình sửa chữa thì mình sẽ vệ sinh cho cái men này sạch bụi bớt ha, nó bị đóng bụi ở đây nhiều quá nè. Phím kích nguồn thì nằm chung trên cái bàn phím. Mình sẽ tháo ra mình để lấy cái dắt nguồn này để mình thử. Sẽ gắn cái dắt nguồn lại vào, kiểm tra tổng thể. Vị trí bên đây thì chưa thấy gì hết. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào nha.
xem nguồn 19 có vào trong main không. Đây, nguồn 19 vào main đã có. Nguồn 19 có vào trong máy. Bây giờ em sẽ kích nguồn cho anh bằng phím này thử ha. Không biết cái chân nào đây, tại em chưa có mở sơ đồ em coi. Đây là kích được nguồn. Hiện tại là ăn dòng là 0.92 ampere. Rồi sẽ đo kiểm tra nguồn. Đây cuộn 3V. Đây là cuộn 5V. Nguồn chipset 1V05 có. Kiểm tra nguồn RAM 1V25 có. 1V2 nè. Đây là nguồn CPU nè. CPU 0.1 cái cuộn này thì không có là đúng rồi. Rồi nguồn PC có. Nguồn CPU bên đây. Đây 1V có. Đây chắc là nguồn GFX nè. Còn nguồn card màn hình thì nó nằm ở phía dưới cái tản nhiệt này rồi. Mình chưa tháo chưa biết. Thông thường là mở nguồn CPU rồi nó mới mở card màn hình. Rồi cuộn này mình đo coi. Đây 1V05 VCC. Giờ tương đối nguồn đã đủ ha. Bây giờ mình sẽ xử lý ngay cái vùng ngay chỗ này. Sẽ đo kiểm tra xem. Đây thợ đã tách hết rồi nè. Thợ đã tách mạch rồi nè. Đây, thợ đã tách mạch hết rồi nè. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo cái mạch 19 ở ngay chỗ nào. Một là mình dùng cái đồng hồ thông mạch luôn. Mình đo. Đây là đường nguồn 19V. Và ống mạch đây là liền là chắc nè. Đây mình sẽ chập hai que ha, đồng hồ báo ha. Đây qua đây. Thông mạch này. Thông mạch này. Mạch này là mạch dưới nè. Không có thông. Mình sẽ xử lý nha. Tách cho cái mạch 19V này vào cái mạch dưới thật là an toàn mới được. Con tụ lọc này mình sẽ tháo tụ lọc này ra luôn. Cho mình dễ làm hồi mình cũng thay thế tụ khác vào à. Chứ mình không có giữ lại tụ đó. Xong mình vệ sinh liền cho sạch sẽ để mình dễ nhìn thấy. Đây mình sẽ đo cái mạch dưới ha. Rồi đây là mạch mát. Rồi bây giờ mình sẽ cách ly cái mạch mát này ra. Mình phủ một lớp keo lên ha. Bây giờ mình sẽ dùng cái đèn để mình gội cho khô keo. Kiểm tra keo khô không? Keo đã khô này cả nhà. Giờ mình sẽ bôi lên một lớp mỡ để em hàn cái chân của con phép này. Em sẽ thêm chì vào cho cái chân của cái hàng phép này để mình hào hồng hàng con phép vô cho nó dễ. Làm xong là em sẽ vệ sinh liền. Em sẽ cấp cái nguồn vào cho mainboard. Sau đó em sẽ kích lại nguồn. Main đã hoạt động rồi. Em sẽ chuyển về cái thang nguồn. Giờ để em đo kiểm tra thử cái chân khiển nguồn nè. Chân cực G của con phép nè. Đây là chân cực D. Đây là nguồn vô 19V đã có nè. Vô hiện tại nó đang bị sụt áp. Rồi đây là chân số 4 là chân khiển nè. Đây có 1.5V. Và chân bên đây cũng có 1.5V. Và sẽ thử cặp phép bên đây. Bên đây chỉ có 1.2V. Và con phép bên đây chỉ có 1.2V thôi.
Sao nó có sai số, hoặc có thể là chưa con phép nó chưa tải. Nếu mình thay phép rồi thử đi, rồi mình sẽ thử tiếp xem như thế nào. Đây, em đã hàn phép vào ngay cái vị trí chỗ hư hỏng ngay chỗ này, thì em chỉ hàn lại chỉ dính là 4 cái chân ở dưới phía dưới thôi, là chân ếch và chân G. Còn qua chân D thì nó vị trí ngay chỗ này nó đã nó bị lỗi rồi. Bây giờ em sẽ tiến hành em hàn, em câu dây vào cái cực D bên đây, cho một lớp mà hàn vào, sẽ hàn chì vào. Hay mình lấy cái đường tụ này qua cũng được nữa nè, ngay chỗ tụ nè, chỗ này cũng vị trí 19V. Miễn sao mình lấy cái đường nguồn 19V là được. Nó hàn dính này nha cả nhà. Em sẽ vệ sinh cho sạch sẽ, dễ mình nhìn kiểm tra. Tiếp tục bây giờ mình sẽ kiểm tra lại trước khi mình cấp nguồn. Mình sẽ đo cái cực D của con phép so với mát, chỉnh thang thông mạch thì cho dễ. Đây, nồi chở cao, nồi chở cao ha. Rồi cực D với cực D đây thông không? Đây đã thông ha. Mà mình đo hai cực ếch có thông nhau không? Ếch thông nhau, và thông với D bên đây. Đó, thông với D là thông với cuộn dây. Đây chân D đây. Đây thông D của con phép dưới. Đây, vậy hoàn chỉnh nha cả nhà. Đó, mình đo đường nguồn 19 tốt nè. Mình sẽ thay thế cái cặp tụ 19V này luôn. Mình sẽ thay thế cặp tụ này vào. Giờ thì vệ sinh và chờ cái mainboard này giảm nhiệt độ, rồi mình sẽ cấp nguồn vào thử xem kết quả như thế nào. Mainboard đã giảm nhiệt độ rồi, nó nguội rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào thử nha. Đây, giây phút hồi hộp và chờ đợi. Cấp nguồn vào. Kiểm tra nguồn. Ok, nguồn đã vào. Em sẽ tiến hành em kết nguồn. Đây, ăn dòng lên, đo nhanh nguồn có không. Đây 1V có nha cả nhà. Đây 0,995V. Cuộn bên đây nó cao hơn một chút nè. Cuộn bên đây 0,992, 0,983, 0,996. Mỗi cuộn thì nó ra khác nhau hết, rất là nóng. Cái tản nhiệt thì không nóng bao nhiêu, mà cái cuộn CPU này quá nóng. Em sẽ cấp cái USB vào thử xem như thế nào. Nhưng main không hoạt động cả nhà ơi. Nhãn cấp phím USB vô rồi, cũng không có tín hiệu gì hết. Hiện tại là ăn dòng là 0,03A. Tiến hành em sẽ gỡ RAM ra. Nhiệt độ RAM có thất thường không? Giờ em sẽ thử là 0 gram nha. Cấp nguồn vào và kết nguồn. Đây, 0 gram là hiện tại đang đứng dòng là 1,05A.
Giờ mình sẽ tiến hành em gắn RAM vào nha, vệ sinh luôn cái khe RAM luôn. Mình sẽ gắn RAM vào xem có thay đổi gì không. Không thấy tín hiệu reset luôn. Pin smart này chắc khả năng là cũng hết pin rồi nè. Nhìn nó hơi o lên là khả năng là hết rồi đó. Đúng rồi, hết pin smart luôn. 0.02V thôi. Sẽ cấp nguồn vào, gỡ pin xem nó tự kích nguồn không. Gỡ pin thì không tự kích nguồn. Rồi vậy là em kích nguồn tiếp. Đổi khe RAM vẫn không thay đổi. Em sẽ đổi sang cây này. Đấy, giờ mình sẽ loại trừ RAM ra ha. Vấn đề không còn RAM nữa, tại thử hai cây và hai khe đều ăn dòng như nhau. Giờ em thử lấy cái màn hình của máy lên. Sẵn này em mở cái này luôn đi. Tôi để chân ốc hết rồi. Em sẽ gắn cáp màn hình vào. Sau đó mình cấp nguồn. Kích nguồn. Im re. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo cái tản nhiệt này ra, xem bên cái card màn hình dưới cái tản nhiệt này có gì không. Chip card màn hình vẫn còn nguyên. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn và em đo nguồn nhanh nha. Em đo cái nguồn card màn hình xem có hay không. Sẽ kích nguồn. Nguồn card màn hình có nha cả nhà, là 0.8V. Giờ mình sẽ rút nguồn ra để nóng CPU và nóng card. Xem BIOS rồi có tác động gì chưa. BIOS này chắc có tác động luôn rồi. Trước tiên sẽ gắn cái tản nhiệt này lại vào. Cả nhà chờ em nạp BIOS này thử nha. Để em xem BIOS này coi còn phải đúng theo của máy không. Đây là file BIOS mình đọc của máy ra đây. Mình sẽ đưa vào phần mềm và mình sẽ tra cái mã số series của máy nè, 6RN ha. Đây mình sẽ tra, tìm kiếm J6RN. Ok. Đây mình sẽ tra đây là số series của trên cái máy đây, và trùng hợp vậy là con file BIOS này là file BIOS ghi này. Bây giờ cái trang chủ của Asus thì mình nhập số series vào nè, để ra làm cái máy là FX504GD. Và mình đã download file BIOS này về. File BIOS là bên đây. Mình đã download file BIOS về.
Sau khi đao về và mình đã có giải nén ra, đây là file BIOS của giải nén nè, đây là file BIOS mình đã vừa gộp lại xong nè, là file BIOS cũ đọc trong máy và cộng gộp với file BIOS new nè, này mình gọi là mình feed BIOS đó. Bây giờ mình sẽ dùng cái phần mềm để mình liêm miên BIOS này, đây BIOS new, mình sẽ liêm mi nó. Ở đây là cái file mi này, của phiên bản mi của file BIOS này là 12.0.0.1062 con HBA. Và phần mềm này của mình chưa nhận dạng được, mình phải sử dụng bằng feed rồi. Mình không sử dụng feed của phần mềm này, mình sử dụng feed của phần mềm phía bên ngoài. Mình sẽ mở phần mềm feed lên. Mình sẽ lấy cái file BIOS gốc rồi luôn, mình đưa qua. Này file BIOS mình đã feed nè, mình không lấy nhưng mình lấy cái file BIOS mình đọc trong máy gốc ra nè. Rồi để mình tinh chỉnh lại cái đó. Giờ mình sẽ sao lưu cái bước cài đặt này lại và mình ghi theo cái tên là FX504G và mình save. Bây giờ mình sẽ mở lên đây, cái file mình đưa phần mềm thì nó ra thư mục này nè. Thư mục này thì nó sẽ trùng với cái tên luôn của file của mình luôn, thấy chưa? Đây là 151732 151732 trùng lập ha. Bây giờ mình sẽ mở cái file vào file nè. Đây tất cả cái tập tin của một file BIOS nó gom lại của tất cả bao nhiêu đây. Ở đây cái chia ra từng file, đây là file BIOS nè. Và đây là file mi nè. Rồi em sẽ lấy cái file BIOS rồi extract ra. Đây cái file BIOS là mình extract từ cái thư mục mình đao từ hãng nè, là file này. Đây mình sẽ coi dung lượng đây. So dung lượng nè, đây là 13.312 kg. Và cái file check từ hãng ra là 13.312 kg, là tương đồng với nhau nha cả nhà. Đây dung lượng là 13 mê. Mình coi cái file bên đây, đây dung lượng cũng là 13 mê, trùng hợp ha. Nói chung là đúng cái file BIOS đó là dung lượng giống nhau, còn dung lượng mà khác nhau thì là có vấn đề. Em sẽ chép file BIOS mới qua và mình có file mi này nhiêu 2.45 KB là 2.38 mê. Rồi mình coi cái file mi nãy của phần mềm nãy của mình đưa ra nhiêu. File mi của phần mềm mình là nó hơi cao hơn tí nè, 3.39 mê. Không vấn đề gì. Giờ mình sẽ copy cái file mi này qua luôn. Và trước tiên mình sẽ copy cái tên, cắt bỏ tên này luôn. Qua đây mình rename lại theo cái tool phần mềm. File BIOS cũ mình sẽ xóa đi. Rồi đây file mi, copy luôn. File mi ha. Đây mình cắt cái tên nó luôn. Và sau đó mình sẽ qua cái thư mục mi của mình và mình rename tên lại giống ở file cũ, mình sẽ delete đi. Giờ sẽ mở phần mềm feed lên, mình chọn option. Đây mình chọn nè cái file nãy mình save nè, FX504G nè. Nhưng mình đã lưu cấu trúc từ đầu á, rồi sau này mình có thay đổi thì thay đổi gì không biết thì nó vẫn lưu cái đường dẫn như ban đầu. Rồi bây giờ mình sẽ build BIOS nha, build may Z đã build xong. Bây giờ mình sẽ quay lại mình kiểm tra đây, home mi đây, nó ra từ đây. Rồi mình cũng rename này luôn, FX504G mi. Rồi mình sẽ copy ra nha, copy mình đưa về cái thư mục của mình. Ok, rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra trên phần mềm của mình thử coi xem cái file này đã mi thành công chưa. Config đó, đã cài đặt lại nè. File mi đã thành công nha cả nhà. Nãy là Inton đó, là đã cài đặt rồi. Bây giờ là config nè, chưa nè. Đó, là config là ok. Kết nối BIOS vào ha. Đưa đế chế BIOS và kết nối với cái con BIOS. Đấy.
Red ID. Nhận dạng ha, giờ mình xóa ha. File nãy mình đã đọc lưu rồi nên bây giờ mình xóa luôn. Đã xóa hoàn thành. Bây giờ mình chọn Open. Rồi mình chọn cái file đây của mình đây, fx504g mi. Chọn ghi. Quá trình ghi đã thành công ha. Mình sẽ cấp nguồn vào, kích nguồn xem có thay đổi gì không. Để không khả quan nha cả nhà. Bây giờ là nguồn đủ nhưng mà không lên hình. Nguồn thì đủ hết. Khó rồi nghe cả nhà. Dòng tiếp tục ăn cao. Cuộn dây này quá nóng cả nhà ơi. Rồi kết quả không thành công rồi cả nhà ơi. Hiện tại là trong CPU này nó mắc tín hiệu reset. Mà coi tín hiệu reset này thì nó liên thông với con chipset này. Và con chipset này mình đã xử lý lại thử rồi. Mình đã hấp lại thử nhưng mà nó cũng không có tác dụng gì hết. Và hiện tại thì nguồn tất cả đã đủ nhưng mà không xuất hình được. Đây lo mắc cái tín hiệu reset trong đây. Vào cái khu vực này, hai cuộn dây này cũng rất là nóng. Nếu cái men này sửa hoạt động lên hình tốt thì nó cũng không bền được đâu cả nhà. Nên mình mới báo cho anh chủ máy này, mình sẽ gửi cái máy lại cho anh ấy. Và anh ấy cũng hỏi cái giá thay men thì mình cũng đã báo rồi. Để cho anh ấy đang suy nghĩ xem như thế nào. Thì trước tiên bây giờ mình sẽ gáp cái máy này lại thành hoàn chỉnh. Và những cái chân đế ốc của cái mặt C của anh ấy ban đầu đã gãy chân và có bắn cái keo đàn cày hết, mình có hàng tạm lại cho anh ấy luôn. Hàng lại để mình siết ốc vào cho nó cứng. Đây, chắc video đến đây sẽ kết thúc nha cả nhà. Chân thành cảm ơn cả nhà đã xem. Nếu cả nhà xem video này thấy hữu ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.